lời khen ngợi tất cả quý vị. Hôm nay tôi được biết là nhiệt độ ở Hà Nội là 6 độ C, nhưng mà quý vị vẫn vượt qua cái rét của Hà Nội, vượt qua những ngày đông như thế này để về chùa tu tập tụng kinh. Đó là một điều rất quý báu. Trước tiên xin được tán thán cái tâm tinh tấn tu tập của tất cả quý vị. Anh nhà vợ, cô xin được giới thiệu cô có tên là Đức Quang, và sư cô đây là sư cô Hoàng Nghĩa. Đây sư cô là bạn của sư ông Đạo Tịnh ở bên học viện Pháp Đồ Sơn của Đài Loan. Và năm sau, tức là đề tài tốt nghiệp của sư ông và hai sư cô sẽ được hoàn thành. Và cái thành quả của năm tu tập 4 năm học tại Đài Loan, tại học viện Đài Loan, thì hôm nay sư ông cũng như hai sư cô đem về đây giới thiệu tất cả các Phật tử. Đó chính là dùng phương pháp mới để học Phật. Tức là ngày trước là mình chỉ dùng sách để đọc, hoặc là mình xem qua thầy giảng. Muốn tìm hiểu Phật pháp thì để mình đọc sách, hoặc là để nghe thầy giảng. Nhưng mà ngày hôm nay với cái sự phát triển của công nghệ thông tin và có nhiều bạn trẻ cũng như tất cả quý vị đây, có nhiều khi mình không có thời gian đến chùa, hoặc là lúc rảnh nhưng mà mình vì gì đó mình chưa thể đến chùa được, thì quý vị cũng có thể qua các thiết bị vô tuyến, hoặc là điện thoại, hoặc là những cái điện thoại nhỏ như thế này, để xem, để tìm hiểu Phật pháp. Không biết tất cả quý vị có nhận thấy có quen Hòa Thượng không? Có biết Hòa Thượng này là không? Ngài là Hòa Thượng Tịnh Không. Ngài là vị rất là nổi tiếng ở Đài Loan. Và sở dĩ mà cái Phật pháp của Ngài đến được tất cả các nơi trên thế giới là nhờ Ngài ứng dụng cái công nghệ thông tin, tức là vô tuyến đấy. Ngài là người đi đầu trong cái lĩnh vực này. Và quý vị thấy rằng mặc dù là Ngài chưa đến Việt Nam, hoặc là chưa đến nhiều nơi trên thế giới, nhưng mà hình ảnh của Ngài xuất hiện tràn lan khắp các nơi, bởi vì nhờ vô tuyến, nhờ truyền hình. Cho nên đây là một phương pháp mới để quý vị học Phật pháp. Ngày trước cách đây khoảng 10 năm, nếu quý vị muốn nghe Phật pháp thì chỉ có thể là đến chùa, hoặc là nghe qua những cái băng cassette đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ thì mình học vô tuyến này, mình học TV, mình học máy tính này, thì mình đã có thể nghe nhạc. Khi nào mình rảnh thì mình có thời gian về chùa, nhưng mà những cái học viện thì mình có thể ở nhà và nghe Phật pháp qua cái phương tiện này. Trước tiên thì cô xin giới thiệu một chút về cái đề tài của sư Đạo Tịnh và hai cô. Đó chính là APP, tức là ứng dụng, tất cả các ứng dụng. Nhưng mà sư ông cũng như hai sư cô đều dùng cái ứng dụng này để truyền tải Phật pháp đến cho người nghe. Tức là ứng dụng này được dùng trên điện thoại, di động, hoặc là trên máy tính bảng, hoặc là trên những cái thiết bị có thể kết nối được với mạng, tải cái dòng ứng dụng mà trong đó nội dung là Phật pháp, về cho tất cả những ai có thể có nhu cầu tìm hiểu Phật pháp. Không biết là quý vị ở đây có nhìn thấy cái cảnh quen thuộc này hay không, nhưng mà ở trong Sài Gòn cũng như là ở Đài Loan thì cái cảnh mà mọi người đi đâu ở đâu mình cũng có thể thấy là người ta cầm cái điện thoại trên tay và tìm kiếm thông tin cũng như là xem đấy. Mình không biết là mọi người xem gì, nhưng mà mình biết rằng đây là cái thiết bị kết nối
Thì trước cái xu thế đó thì cái thầy với cô tôi nghĩ là một cách là mình phải làm sao để đưa Phật pháp vào cái công cụ mà các em tiếp xúc, tức là thông qua những thiết bị này, để trong một khi mà các em tìm trên mạng thì có thể thấy được những thông tin Phật pháp, và nhờ đó là cái cầu nối để các em biết được cái thuyết Phật pháp. Và trong cái ứng dụng Phật pháp này thì cô và quý thầy giới thiệu về vị hòa thượng này cũng như là những trước tác tư tưởng. Quý vị có biết ngài là ai không? Quý vị từng có biết được cái kim nhang của ngài? Ngài là hòa thượng Thích Thanh Kim. Ngài là một vị tăng rất là nổi tiếng của Đài Loan. Trong những tác phẩm mà ngài dịch ra thì đã được dịch ra tiếng Việt. Tác phẩm này viết thì đã dịch ra tiếng Việt, trong đó có một tác phẩm rất nổi tiếng, đó là Phùng Nghiên. Không biết là quý vị đã đọc hay chưa, nhưng mà trong giới Phật giáo thì rất là nổi tiếng, và giới Phật học tu yếu trên Việt Nam mình bây giờ là có hơn 15 đầu sách của hòa thượng đã được dịch ra tiếng Việt. Ngài sinh ra tại Trung Quốc và ngài đến Đài Loan năm 1949. Nói thêm với quý vị là ngài là người đã khai sáng Phật học viện Pháp Của Sơn, là nơi mà sau đạo tịnh và hai sư cô đang học. Ngài mở ra cái Phật học viện đấy là để tất cả các tăng ni du học trên thế giới và tất cả các người học sinh mà muốn tìm hiểu Phật pháp được có một môi trường học tập đường hoàng nghiêm chỉnh, đó là môi trường học tập quốc tế. Và ngài là người đã dạy học sáng tạo. Ngài đến Đài Loan năm 1949. Sau đó, sau năm 1949, khi ngài trải qua 10 năm trong quân ngũ, bởi vì quý vị biết không, ở Đài Loan, ở Đại Lục, Trung Quốc Đại Lục thì người ta bất cứ anh là thân phận gì, nhưng mà đến tuổi nhập ngũ thì bắt buộc phải nhập ngũ, và ngài đã tạm ngưng cái khoảng thời gian xuất gia của mình lại để nhập ngũ, và sau 10 năm thì ngài trở lại con đường xuất gia của mình. Và sau đó thì ngài được đi học ở Nhật, du học ở Nhật, và ngài là vị tăng sĩ đầu tiên của Trung Quốc đạt được học vị tiến sĩ ở Nhật Bản, cái đại học rất là danh tiếng, đó là Đại học Dược Chính Nhật Bản. Trong khi nền giáo dục của Nhật Bản để đạt được học vị tiến sĩ hoặc là thạc sĩ rất là khắt khe, nhưng mà ngài đã đạt được học vị thạc sĩ và tiến sĩ trong vòng 6 năm. Và cái khả năng tu tập cũng như trí tuệ của ngài thì đã được rất nhiều giới học giả trên thế giới cũng như là Đài Loan khẳng định. Và năm 1989 thì ngài khai sơn lên cái trung tâm Phật giáo giáo dục quốc tế Pháp Của Sơn bây giờ cái thầy của tôi đang học, và ngài xây dựng lên Pháp Của Sơn trong vòng 5 năm. Ngài đã hoàn thành cái giai đoạn đầu tiên. Thì bởi vì hôm nay thời gian rất là ít cho nên không có cơ hội để quý vị xem một cái video clip nhỏ về Pháp Của Sơn, thì hy vọng là cái clip đó cô sẽ gửi lại cho sau đạo tịnh, và Tết khi quý vị về chùa thì có dịp sau sẽ mở ra cho quý vị xem. Rồi. Và trong những cái tác phẩm của Hòa thượng Thanh Kim thì sư ông và hai cô chọn là được 5 tập. Trong đó là tập Phật giáo nhập môn, tự thân trưởng thành, thiền nhập môn, đạo Phật trong đời sống và lo cho bên ngoài. Thì cô xin nói sơ lược về cái nội dung của 5 cái tập này. Tập thứ nhất là tất cả những cái kiến thức cơ bản nhất về Phật pháp, về đạo Phật, thì quý vị nào muốn tìm hiểu từ cái cơ bản nhất, đó là quy y là gì, tại sao chúng ta phải quy y có lợi ích như thế nào, và mình trước khi quy y thì mình nên chuẩn bị tâm lý như thế nào, cho đến về cuộc đời của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, và cho đến những cái giáo lý cơ bản nhất của Phật giáo đều nằm trong cái tập Phật giáo nhập môn này. Và cái tập thứ hai đó là tự thân trưởng thành, thì trong cái tập này đại ý là để cho chúng ta nhìn thấy được bản thân mình. Qua tác phẩm này, qua cái tập này thì quý vị sẽ nhìn thấy được bản thân mình, cái nào là ưu điểm của mình, cái nào là khuyết điểm của mình, làm thế nào để nhận ra đâu điểm khuyết điểm của mình để mà khắc phục, để mà phát huy những cái điểm, hoặc là trong đời sống hàng ngày khi chúng ta đối nhân xử thế, làm thế nào để có được những cái mối quan hệ hài hòa nhất. Trong tập tự thân trưởng thành này quý vị sẽ có được những kinh nghiệm quý báu của cuộc sống. Và thứ ba là thiền nhập môn, là giới thiệu về phương thức thiền, tu thiền từ sơ cơ cho đến cao cấp. Và cái thứ tư
mình cứ nghĩ rằng là làm thiện chỉ đơn giản là làm thiện từ thiện, hoặc là trồng dưa tự dưa, nhưng mà trong cái nhân quả và nhân duyên này sẽ giải thích cho quý vị biết một cách rõ ràng và sâu sắc nhất về đạo lý nhân quả cũng như là nhân duyên của Phật giáo. Các bạn chúng ta đã nói về tất cả các phương pháp tu hành của Phật pháp. Ở đó thì quý vị có thể tham khảo và tìm ra những pháp môn tu tập thích hợp nhất với mình, mà được giảng giải rất là tỉ mỉ cặn kẽ, và cuối cùng đó là ý nghĩa của việc quy tam bảo, để cho mình củng cố niềm tin của người tam bảo, cũng như là hướng dẫn những người quen biết sau này của mình họ mến mộ Phật pháp về trở về với Phật pháp. Và trong cái phần video khai thị có những vấn đề rất là thiết thực, rất là thường nhật của quý vị hay gặp phải trong cuộc sống của mình. Ví dụ như mình quy Phật pháp nhưng mà mình thật sự biết được là mục đích và ý nghĩa của Phật giáo là gì không? Thường thì mình chỉ biết về chùa lễ Phật, nhưng mà mình không có biết chính xác được cái mục đích và ý nghĩa của Phật giáo trong cái cuộc đời này, trong cái xã hội này. Thì trong này mình sẽ có thể tìm hiểu được cái mục đích và ý nghĩa chân chính của Phật pháp, và cuối cùng thì thấy đó là thế nào là Phật giáo chân chính. Thông thường có rất là nhiều người trong chúng ta đi chùa nhưng mà mình nhầm tưởng Đức Phật là một vị có thể ban phước giáng họa. Mình quỳ lại Đức Phật nhưng mà mình rất là sợ, rất là run sợ, bởi vì sợ là mình làm cái gì đó sai thì Đức Phật sẽ trừng phạt mình. Quý vị có bao giờ có tâm lý như vậy không? Đến chùa thì sợ lắm, không kính lắm, bởi vì sợ là làm gì sai thì Đức Phật sẽ phạt, sẽ bổ phạt mình. Nhưng mà Đức Phật không bao giờ như vậy. Ngài là một vị rất là từ bi và có trí tuệ, chỉ dẫn chúng ta tu tập chứ không bao giờ mà trừng phạt mình. Cái việc mà mình nhận được quả xấu hay là quả tốt đó là do nhân quả của mình gây tạo. Cái luật nó như thế, chứ không phải là Đức Phật có quyền có thể ban phước là mình đã ban phước giáng họa. Thì đôi khi mình đi chùa nhưng mà mình hay làm lạc giữa cái tính và mê tín, mình để cho mình rơi vào cái mê tín như vậy. Thì làm thế nào để mình có thể trở thành một người Phật giáo chân tín, chân chánh? Thì trong cái mục này quý vị có thể tìm được. Và cái tác phẩm thứ hai đó là tự thân trưởng thành. Xin hỏi quý vị Phật tử là trong tất cả quý vị có ai mà không có khuyết điểm không? Không ai không có khuyết điểm hết, bởi vì chúng ta còn là một người phàm phu, cho nên mình chắc chắn sẽ có những khuyết điểm. Nhưng mà chúng ta có ưu điểm chứ phải không bạn? Mình biết rằng là bản thân mình có ưu điểm, nhưng mà nhiều khi mình không biết rõ ràng là cái ưu điểm của mình nằm ở đâu, không biết là cái khuyết điểm của mình nằm ở đâu. Trong khi chúng ta tu tập luôn luôn muốn mình thăng hoa lên, muốn mình trở thành một con người càng ngày càng tốt hơn. Nhưng mà để làm được như vậy, mình khẳng định được mình có khuyết điểm gì để mình cải thiện nó, và khẳng định được, tìm hiểu được là mình có cái ưu điểm gì để mình phát huy nó. Thì trong cái tác phẩm này sẽ cho quý vị thấy được, tìm về cái thân tâm của mình để phát triển chính bản thân mình. Và cái thứ hai nữa là giúp cho mình xử lý những vấn đề mà mình gặp xung quanh cuộc sống này. Ví dụ như vấn đề về gia đình, con cái, vấn đề về cuộc đời này. Tức là nhiều người sống mà không hiểu được rằng cuộc đời của mình sống để làm gì. Mình cứ nghĩ rằng cuộc sống để tôi chăm lo cho vợ chồng con cái, nội ngoại mình và phụng sự cho xã hội, nhưng mà mình không biết rõ ràng là cái mục tiêu lớn nhất của đời mình nó nằm ở đâu. Quý vị có biết không? Có hả? Nhiều người nói trong là cuộc sống lần này tôi phải đạt được cái danh vọng gì đó, nhiều người hỏi thì nói tôi phải đạt được tiến sĩ, hoặc là đến 50 tuổi thì tôi phải xây được nhà lầu mấy tầng, hoặc là lương bao nhiêu đó. Nhưng mà mình không biết rằng những cái đó rất là phù du. Có rất là nhiều câu hỏi trong cuộc đời này. Thứ nhất là có khi nào quý vị hỏi rằng mình sống vì cái gì không? Có không? Rất là ít. Mình cứ nghĩ rằng mình sống ở đây là vì mình làm được những gì cho ai đó thì mình làm cho con cái, làm cho gia đình, hoặc là cho xã hội mình làm. Nhưng mà mình không có bao giờ tự hỏi một cách rất là nghiêm túc rằng mình sống vì điều gì. Cái mục đích của mình có khi là mình cố gắng gây tạo cho kiếm thật là nhiều tiền. Có nhiều người lấy tiền bạc làm thước đo hạnh phúc của cuộc đời mình, nhưng mà quý vị thấy điều đó có đúng không? Có nhiều người rất là giàu có nhưng mà họ không hạnh phúc, họ không an lạc. Thì
thì mình thấy rằng cái điều đó nó không phải là cái mục đích chính của cuộc đời này. Và có nhiều người nghĩ rằng địa vị, danh vọng là mục tiêu của cuộc đời họ, nhưng mà khi đạt đến đó rồi, có khi là mình làm giáo sư, tiến sĩ hoặc là làm trưởng phòng rồi, nhưng mà họ lại không hạnh phúc. Bởi vì những cái đấy mặc dù nó có thể củng cố cái đời sống của mình, nhưng mà những phẩm chất bản thân đấy nó không làm cho thân tâm của mình được an ổn. Bởi vì con người chúng ta có hai phần, đó là vật chất mình phải đầy đủ, nhưng mà cái quan trọng nhất là tâm linh của mình nó phải được luôn luôn kêu là sung túc, tức là an lạc, luôn luôn có thân tâm mình hạnh phúc. Bởi vậy có những người họ không mong cầu địa vị, danh vọng, nhưng mà họ vẫn sống rất là hạnh phúc. Quý vị có thấy quý vị như vậy không? Cô thấy trước đây đọc được một cái tin tức trên mạng là có những người một vị ở Ấn Độ, họ sống không có tu hành, để tu hành là chính, nhưng mà khi tiếp xúc với này thì người ta luôn luôn cảm thấy được một cái an lạc đấy. Đó là do cái hạnh phúc tự thân của họ có thể truyền tải đến những người xung quanh. Có những vị lấy cái việc cống hiến cái xã hội, cống hiến cho nhân loại, làm cái niềm hạnh phúc của mình, làm cái mục tiêu của đời mình. Một tấm gương sáng nhất đó là Đức Từ Phụ Thích Ca Mâu Ni của chúng ta. Và sau này thì có những vị Chánh Tăng, và gần hơn nữa thì có cái Tôn Hòa Thượng như Thượng Tọa. Ví dụ như ở đây thì quý vị có sư phụ trụ trì là người đã không quản ngại gian lao để đến khắp nơi kiến tạo những ngôi chùa để Phật pháp ở nơi đó được sùng hương, để cho mọi người có chỗ hướng về tu tập. Thì đó là một trong những vị mà lấy cái mục tiêu cống hiến làm hạnh phúc, làm cái mục tiêu của đời mình. Còn đây là những vấn đề mà chúng ta thường gặp phải trong cuộc sống của quý vị, đó là gia đình, mẹ chồng, nàng dâu, tất cả những mối quan hệ xung quanh của mình. Làm thế nào để cho gia đình mình được cảm thấy hạnh phúc? Thì trong cái tập tự thân trưởng thành đấy, nó giải quyết tất cả những vấn đề khúc mắc mà quý vị gặp phải trong cuộc sống. Thì hy vọng sẽ cung cấp cho quý vị những kinh nghiệm quý báu để mình giải quyết được những vấn đề xung quanh mình. Và bây giờ khi mà cuộc sống bận rộn, làm thế nào để tâm của mình được an ổn, thì sư cô Bạn Nghĩa sẽ giới thiệu với quý vị về những cái chuyên mục trong thiền nhập môn để quý vị có được những kinh nghiệm. Với bác Phật tử, hôm nay con rất là hân hạnh được chia sẻ về cái thiền nhập môn. Chúng ta thường nghe nói đạo Phật có 8 hoặc 4 hàng pháp môn tu, nhưng mà quý vị ở đây đã biết đến những pháp môn nào rồi ạ? Tịnh độ nè. Cái này biết cái gì thì mình nói đấy, đúng không? Nhưng mình thường nghe nói là như là pháp môn tịnh độ này, pháp môn niệm Phật đó, còn về trì chú nè, ngồi thiền nè, rồi lại sáng. Ở đây quý vị thường dùng những pháp môn nào để cho mình tu tập? Đang đi theo tịnh độ phải không? Tịnh độ, pháp môn, tất cả các pháp môn đều nó phù hợp với một căn cơ của mọi người. Chúng ta phù hợp với cái pháp môn nào thì chúng ta tu tập cái pháp môn đó. Tất cả những cái pháp môn đó đều để đưa chúng ta đến giác ngộ. Hôm nay sư cô chia sẻ với quý vị về cái pháp môn thiền. Bây giờ quý vị có nghe đến thiền là gì không ạ? Có nghe đến pháp môn thiền không? Có nghe đến có ai tham dự khóa thiền lần nào chưa? Cô nghe nói sư phụ trụ trì ở đây có tổ chức khóa thiền. Quý vị có ai tham dự khóa thiền chưa? Chưa có cơ hội là chưa có cơ hội thì cố gắng lên. Hôm nào mà cũng đi tham dự khóa thiền, tìm hiểu xem thiền là như thế nào, để mình tìm hiểu thêm, mình hiểu thêm một pháp môn là tu nữa. Cũng có khi là nó sẽ giúp ích cho mình trong cái việc tu tập, học hỏi Phật pháp. Thì đơn giản chúng ta sẽ tìm hiểu thêm thiền là gì. Theo Ngài, thiền thì nó có rất nhiều là cái định nghĩa khác nhau, nhưng mà đối với Ngài Thích Nghiêm thì Ngài định nghĩa rất là đơn giản. Thiền nó sẽ giúp chúng ta xa rời cái đau khổ trong cuộc đời này,
gì, giữa mình đang làm cái việc này nhưng mà đầu óc chúng ta lại nghĩ đến chuyện khác. Cho nên là thiền nó sẽ giúp chúng ta quay về với chính mình và hiểu được chính mình muốn gì và mình cần phải làm những điều gì. Và thiền là cái phương pháp để giữ cho cái sự thăng bằng trong cuộc sống của chúng ta. Và tiếp theo nữa là thiền là phương pháp tốt nhất để chuyển hóa bản thân chúng ta. Khi chúng ta nhận được bản thân mình đang làm gì, đang muốn gì và mình có những cái lỗi lầm nào, có những cái sai trái nào và những cái ưu điểm nào, và chúng ta sẽ chuyển hóa cái bản thân, làm cho bản thân cái đời sống tâm linh của chúng ta thăng hoa. Đó là tôi giới thiệu sơ qua thiền với những cái nhà khoa học họ nghiên cứu và họ tìm thấy được thiền có 10 cái loại hiệu quả như là tăng cường lòng nhận nặng, trị liệu các loại bệnh nhiệt đới và kiên cố cái ý chí của mình, và có thể là tăng tiến cái sức suy nghĩ và tiến hành hình thành nhân cách một cách viên mãn hơn và khiến cho cái đầu óc của chúng ta khi chúng ta nóng giận, chúng ta sân giận lên, chúng ta nhìn thấy được cái tâm mình đang sân giận và chúng ta sẽ nhìn thấy rồi cái sân giận nó từ từ nó giảm bớt và làm cho chúng ta cái sự bình tĩnh nó trở thành nhanh hơn. Và cái điều quan trọng nhất là thì điều phương cách của Phật giáo thì thiền nó sẽ đưa chúng ta đến cái cảnh giới khai ngộ, đó là một cái phương cách của chúng ta, nhưng mà trong cái cuộc sống hàng ngày thì thiền nó sẽ giúp ích chúng ta rất là nhiều trong cuộc sống hàng ngày. Và tiếp theo nữa đây là một vị giáo sư người Nhật họ nghiên cứu và họ tìm ra được thiền có tu tập phương pháp thiền có thể trị được 12 loại bệnh như là trị liệu chính trị lớn thần linh, như các là bệnh đường ruột, bệnh lao, bệnh mất ngủ. Bây giờ chúng ta nhìn thấy được xã hội ngày hôm nay như là bệnh lao, bệnh ung thư, đủ các loại bệnh đó các vị nhiều lắm, tại vì cuộc sống bây giờ rất là căng thẳng, rất là phức tạp, cho nên con người chúng ta nhiều vì cái sự căng thẳng đó mà nó gây ra những cái loại bệnh. Cho nên khi mà chúng ta tập thiền đó, chúng ta có thể thư giãn đầu óc và mình sống nó rất là thoải mái, nó nhẹ nhàng, thì có thể những cái đó nó làm chúng ta giảm bớt đi những cái lo lắng, những cái căng thẳng, những cái stress. Cho nên là chúng ta có thể tránh khỏi những cái bệnh này. Và đây là những cái trào lưu thiền trên thế giới. Thì đây là thiền ở Việt Nam mình. Bây giờ giới trẻ người ta cũng rất là ưa chuộng một cái pháp môn thiền. Và với những các chú bộ đội thì họ cũng thực tập thiền. Còn đây là cái thiền đường của Pháp鼓Sơn, nơi mà sư ông và quý sư cô học tập ở đây. Thì mỗi cái học kỳ năm mỗi khóa học quý thầy cô đều vào đây thực tập có thiền. Còn đây là thiền ở Thái Lan. Tiêu biểu cho cái môn phái thiền này là một cái chùa Pháp Thân. Nơi đó người ta quy tụ về nơi đó, người ta có môn thiền rất là đông, mỗi năm lên đến hàng chục ngàn người á. Đây là những cái bên châu Âu thì người ta cũng rất là thích việc tập thiền. Tại vì cô đến đây giới thiệu cho quý vị phụ nữ thấy được là các nhà doanh nghiệp đó họ cũng ứng dụng các môn thiền vào trong cái đời sống của họ và trong cái việc mà lãnh đạo của họ. Khi mà thân tâm được thoải mái, được cân bằng thì cái việc mà kinh doanh hay là cái việc mà lãnh đạo nó sẽ đạt được hiệu quả hơn. Nhưng mà anh biết là không làm chậm lắm.
White Law, người được xem là bậc thầy của thế giới hiện nay về lĩnh vực này. Trong lần đầu tiên đến Việt Nam, tiến sĩ Gilly White Law cùng với truyền nhân duy nhất của bà ở Việt Nam là chuyên gia đào tạo yoga và lãnh đạo thiền quốc tế Lê Tố Hải sẽ lần lượt chia sẻ về các chủ đề dành cho doanh nhân Việt Nam về hướng cân bằng với thành công, tinh thần nội nhóm trong doanh nghiệp và ứng dụng lãnh đạo thiền vào trong lãnh đạo trong doanh nghiệp. Mục tiêu là của chương trình hướng tới là ban thiền học đến với cộng đồng, qua đó giúp chăm sóc sức khỏe tinh thần và thể chất cho người dân Việt Nam, đặc biệt là thành phần doanh nhân và các cấp lãnh đạo, những người đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng và phát triển tương lai của đất nước. Chương trình còn có sự tham gia của giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Ngọc Phượng, nguyên là giám đốc bệnh viện Từ Dũ Thành phố Hồ Chí Minh, và chia sẻ về chủ đề thay đổi cơ thể khi doanh nhân bước vào tuổi 40 và phục hồi sức khỏe từ bên trong. Đó là các nhà doanh nghiệp họ cũng rất là cố gắng để tu tập thiền và giữ cái sự thăng bằng bản thân ở trong cuộc sống. Cho nên chúng ta thấy được thiền đó thì nó dành cho tất cả mọi người, mọi tầng lớp, mọi thế hệ, chứ không phải là thiền chỉ dành cho các nhà tu hành ở trong chùa chỉ biết ngồi xếp bằng thôi đâu. Cho nên là trong cái tập thiền Phật giáo Nhập Môn là quý vị nhìn ở trong đây này, cái tập thiền Phật giáo Nhập Môn đó, thiền Nhập Môn thì ngài Thánh Thiên thì với những cái ngôn từ rất là đơn giản, rất là nhẹ nhàng, ngài giới thiệu cho chúng ta rất là tường tận về cái phương pháp ngồi thiền như thế nào và phương pháp thể hiện hơi thở và khi nào ngồi thiền mới là thích hợp. Cho nên chúng ta qua cái thiền Nhập Môn thì quý vị có thể nhìn thấy được thiền nó rất là linh hoạt và vô cùng đời sống hóa. Trong cái phần mềm thiền Nhập Môn thì nó có hai phần như là phần sách khai thị và phần video. Phần sách khai thị thì nó gồm có 3 quyển sách nhỏ, như là quyển sách thứ nhất là lợi ích của việc ngồi thiền, thì trong đó ngài giới thiệu cho chúng ta biết là những cái phương pháp ngồi, mình ngồi như thế nào cho nên nó đúng. Từ tại vì thiền là mình ngồi một chỗ, cho nên là cái phương pháp thường sử dụng cái phương pháp ngồi thiền nó có thiền hành, đi kinh hành, hay là khi trong cuộc sống hàng ngày mình có chặt củi, nấu cơm đều có thể sử dụng phương pháp thiền. Nhưng đa số thì bước đầu tiên thì chúng ta hay phương pháp ngồi, cho nên từ hàng ngày chúng ta trong cái hoạt động hàng ngày là chúng ta đi lại rất là nhiều, cho nên từ động mà chúng ta chuyển sang ngồi thì chúng ta sẽ thực tập như thế nào, điều như thế nào để cho cái mình ngồi một cách đúng đắn thì cái cơ thể của mình nó không có bị thương tổn đến các bộ phận của cơ thể. Và ngài sẽ giới thiệu từ cái thiền sơ cơ cho đến cái thiền trung cấp, và chúng ta sẽ phương pháp như thế nào để đếm hơi thở và thể nghiệm cái hơi thở của chúng ta, làm cho chúng ta nhiếp tâm lại. Và quyển pháp thứ hai là thiền hòa bình trong và ngoài, đó là ngài sẽ nói rõ về cái chuyện là chỉ cho chúng ta thấy được cái nội tâm của chúng ta, cái nội tâm và cái ngoại cảnh, giữa hai cái đó nó sẽ mâu thuẫn với nhau, và chúng ta thấy được cái tâm của chúng ta, cái niệm trước và cái niệm sau nó hoàn toàn khác nhau. Lúc thì chúng ta thích cái này, nhưng lúc khác thì chúng ta lại thích cái khác. Cái sự thay đổi đó nó rất là nhanh chóng. Khi chúng ta quan sát được cái tâm mình như vậy thì chúng ta sẽ trở về với chánh niệm, và chúng ta sống với những cái giây phút trong hiện tại và chúng ta tìm được cái hạnh phúc trong cái giây phút hiện tại. Và cái quyển sách thứ ba là thiền cơ